Automation Lab xin chào các bạn. Hôm nay Nam sẽ cùng các bạn lập trình với EcoStructure Control Expert, trước đây được biết đến là Unity Pro. Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau lập trình ngôn ngữ Sequential Function Chart hay còn được gọi là SFC. Trong thực tế, ngôn ngữ FPD thường dùng để điều khiển một thiết bị duy nhất như máy bơm. Còn ngôn ngữ SFC hay được sử dụng để lập trình một quy trình vận hành tổng thể. Để bên cạnh đó chúng ta sẽ cùng nghiên cứu giao diện vận hành nâng cao. Sau khi xem video này, các bạn sẽ hoàn toàn tự tin lập trình toàn bộ một quy trình như trên màn hình của Nam ở đây. Đây là quy trình vận hành hòa tan hai dung dịch. Hệ thống sẽ vận hành liên tục theo tuần tự như sau. Bơm sẽ bơm dung dịch A vào bể cho tới khi mực nước đạt tới giữa bể. Sau đó dung dịch B sẽ được bơm cho tới khi đầy bể. Một động cơ sẽ được kích hoạt để hòa hai dung dịch này trong một khoảng thời gian nhất định. Sau khi xong, valve đầu ra sẽ được mở để dung dịch mix được đưa tới quy trình tiếp theo. Đầu tiên, các bạn tạo chương trình Mix Sequence với ngôn ngữ SFC. Trong thanh công cụ, chúng ta chọn bước Step và chọn vào ô đầu tiên trong cửa sổ lập trình. Đây sẽ là bước đầu của cái quy trình cho hệ thống. Khi chương trình chưa được cài đặt, viền của Step sẽ có màu xanh dương. Chúng ta đúp chuột vào Step để cài đặt. Các bạn đổi tên thành Start và chọn mức Initial Step. Các thông số trong mức thời gian giám sát và thời gian dựng có ý nghĩa như sau. Trong mức Maximum là thời gian tối đa của một Step. Nếu chương trình trong Step đó thực hiện quá thời gian này, hệ thống sẽ báo lời. Tương tự, mức Minimum là thời gian tối thiểu của một Step. Nếu chương trình hoàn tất quá nhanh trong thời gian ít hơn thời gian của mực này, chương trình cũng sẽ báo lời. Delay là thời gian dụng đội của Step. Khi các chương trình trong Step hoàn tất, hệ thống sẽ đổi theo khoảng thời gian delay trước khi chuyển tiếp. Trong bước Start, Nam sẽ cài thời gian tối đa là 15 giây, tối thiểu để trồng và đợi 2 giây. Các bạn Apply. Tiếp theo, chúng ta chọn The Actions. Tại đây, chúng ta có thể tạo chương trình con hoặc trực tiếp thay đổi giá trị các biển. Trong bước Start, chúng ta sẽ tạo chương trình con để kiểm tra điều kiện hệ thống đã sẵn sàng cho quy trình chạy hay chưa. Các bạn chọn Section và nhập Equipment Check. Chúng ta nhận New Action. Đúp chuột vào Equipment Check để mở cửa sổ chương trình con. Chúng ta sẽ chọn FPD là ngôn ngữ lập trình. Chúng ta sẽ tạo một khối N để kiểm tra các điều kiện như là các thiết bị đã sẵn sàng và trong trạng thái không hoạt động hay không. Ngõ ra Nam sẽ tạo biến All Equipment Ready. Chúng ta sẽ kéo Transition từ thanh công cụ xuống dưới bước Start, đúp chuột và chọn Variable, nhập biển On Equipment Ready mà chúng ta đã tạo lúc nãy và nhận OK. Đây sẽ là điều kiện để chương trình của chúng ta chuyển tiếp tới giai đoạn tiếp theo. Các bạn tạo một bước mới và đặt tên là Liquid A. Tại bước này chúng ta sẽ bắt đầu mở valve đầu vào số 1 để dung dịch A được cấp tới bơm. Thời gian tới chỗ bước này sẽ là 15 giây để valve mở và đợi thêm 2 giây để dung dịch sẽ tới được máy bơm. Tại The Action, Nam sẽ sử dụng Variable để thay đổi giá trị biến thay vì dùng chương trình con như bước Start hồi nãy. Các bạn bấm vào Qualifier sẽ thấy rất nhiều thông tin. Nếu các bạn muốn hiểu chi tiết hơn, chúng ta có thể bấm F1 và tìm kiếm với từ khóa Qualifier. Các bạn sẽ thấy thông tin chi tiết từng loại để lựa chọn. Trường hợp này, Nam sẽ chọn là set giá trị valve lên 1 để mở valve. Cái điều kiện chuyển tiếp của bước này là valve đã mở. Tiếp theo, chúng ta sẽ tới bước kích hoạt bơm chảy. Các bạn làm tương tự như kích hoạt valve. Chúng ta sẽ chọn S cho bơm chảy. Tại bước này, chúng ta sẽ có nhiều hơn một điều kiện trước khi qua bước tiếp theo. Đó là bơm đang chạy, valve đầu vào số 1 mộ và cảm biến mực nước trung bình phải được kích hoạt. Các bạn đúp chuột vào phần chuyển tiếp. Chúng ta chọn Transaction Section, đặt tên là Mid Level và chọn Edit. Nam sẽ chọn FPD để cho mọi người dễ hình dung. Chúng ta sẽ gắn 3 điều kiện kia vào đầu vào của khối N này và lưu lại. Để tiết kiệm thời gian, chúng ta có thể bấm vào biểu tượng Step Transition Sequence trong thanh công cụ. Nam sẽ tạo 4 bước tiếp theo và chọn OK. Sau đó, Nam chọn vào ngay dưới phần chuyển tiếp Mid Level. Bước tiếp theo, chúng ta sẽ đặt tên là Liquid B. Trong mức Action, các bạn chọn Air để đóng valve đầu vào 1 và chọn S để mở valve đầu vào 2. Điều kiện để chuyển tiếp sẽ là bơm chạy, valve đầu vào số 2 đang mở và mực nước đạt mức cao. Sau khi bề mix đầy, chúng ra sẽ tới bước mix. Trong bước này chúng ta sẽ dừng bơm
đóng valve và khởi động máy mix. Thì trong mực delay Nam sẽ để 5 giây để mix. Điều kiện chuyển tiếp là bơm đã được tắt, valve đã được đóng và máy mix đã chạy. Tiếp đến valve ở đầu ra sẽ được mở để nạp dung dịch cho quy trình tiếp theo. Chúng ta sẽ tắt máy mix và mở valve đầu ra. Valve sẽ mơ cho đến khi tín hiệu mức thấp thay đổi. Cuối cùng chúng ta sẽ đóng valve đầu ra trước khi kết thúc quy trình. Điều kiện chuyển tiếp sẽ là valve đầu ra đã đóng. Các bạn chọn bước jump trên thanh công cụ và đặt dưới bước chuyển tiếp. Nhập đúp chuột vào và chọn bước Start để quy trình tự quay trở lại trạng thái ban đầu. Tiếp theo, Nam sẽ tạo chương trình Tank Simulation bằng ngôn ngữ ST. Các biển cảm biến mực thấp, trung bình và cao sẽ tương ứng với mức nước là 50, 500 và 950. Nếu bơm chạy thì mực nước trong bể sẽ dâng lên, còn nếu valve đang mở thì mực nước sẽ giảm xuống. Các bạn lập trình như Nam nhé. Vậy là các bạn đã lập trình xong logic cho quy trình rồi. Bây giờ Nam sẽ hướng dẫn các bạn lập trình giao diện vận hành nâng cao nhé. Chúng ta tạo một cửa sổ vận hành mới đặt tên là Mix Process. Các bạn tạo mã và nội dung là Mixing Process Control. Tiếp theo, chúng ta sẽ chọn bước Tool, chọn Operator Screen Library để truy cập vào thư viện. Các bạn đúp chuột vào thư viện mình muốn sử dụng và copy thiết bị đó qua giao diện chính. Nam sẽ sử dụng bơm và motor làm máy mix. Thì trong mực valve, Nam sẽ lấy một valve thang và một valve ngang. Chúng ta sẽ vào Fluids và chọn thang để lấy 2 bể chứa và một bể mix. Rồi các bạn vào Display để lấy màn hình hiển thị mực nước và Indicator Light để hiển thị cảm biến mực nước. Các bạn vào mức Tube để lấy ống nước và thiết kế giao diện giống như Nam đang làm ở đây. Cuối cùng, tạo một nút Stop Process để điều khiển quy trình. Chúng ta sẽ tạo các nút phản hồi trạng thái cho các thiết bị. Nam sẽ hướng dẫn mọi người kết nối biển hiển thị của các hình ảnh chúng ta lấy từ thư viện. Các bạn bấm vào bơm và chọn biểu tượng Next Animated Object ở trên thanh công cụ, sau đó chọn Enter. Chúng ta sẽ đặt tên biển vào mức Variable và Apply. Chúng ta sẽ bấm tiếp vào biểu tượng để cài đặt tiếp. Các bạn thực hiện lần lượt cho toàn bộ cái quy trình. Sau đó là chúng ta sẽ build và tải chương trình vào PLC. Các bạn chọn Enable Write Variable để kích hoạt màn hình vận hành. Trước khi chương trình bắt đầu, chúng ta sẽ mô phỏng toàn hệ thống rằng tất cả thiết bị đã sẵn sàng. Các bạn End Start Process. Các bạn theo dõi hệ thống chúng ta đã vận hành chính xác. Và chúng ta đã thành công lập trình ngôn ngữ SFC và thiết kế giao diện vận hành nâng cao trong EcoStruxure Control Expert. Nếu có thắc mắc hoặc trao đổi, các bạn cứ comment bên dưới. Nam sẽ hỗ trợ và tư vấn các bạn. Chúc các bạn thành công.